Chào các bác, đây cầu sau của nó đây. Đấy. Đây, quả dứa của nó, vành chậu của nó đây, 25 răng nhá. Vi sai này em qua em đi đóng lại bạc này. Rồi em cắt cho các bác xem nhá. Bên này chưa nào để hay chưa? Đầu tiên thì có mắc vặn chặt hết vặn chặt hết bên vành chậu quả dứa này vào. Các
các bạn vặn chặt để đẩy sát cái vành chậu này vào, ăn sát vào bên quả dưới nha. Đó. Các vặn chắc sát vào, nó lặng tay một tí các bác lưới ra. Đó. Không có bác lại đẩy bên này vào. Rồi để trực vào nha. Đó. Đó, bây giờ là nó hơi lặng này, các bác lại lấy cái này ra. Xong các bác cứ điều chỉnh dần dần, có độ rơi là ok. Rồi, xong khi các bác căn xong rồi, các bác bắn chặt này vào, bắn chặt vào mà nó vẫn còn quay được trơn tru này là ok rồi. Các bác chú ý là kiểm tra hai vòng bi đầu này nha. Hai vòng bi này nó mà có vẻ không được dơ cơ,
pin này là nó không được rơi, nó mà rơi là không được. Đây bác lấy cái nhọn nhọn này các bác khuấy lên. Đó. Khi nào mà pin nó không chạy thì nào ok. Đó. Còn pin nó mà xây dựng được là coi như là cầu đấy nó đã bị rơi rồi. Bây giờ các bác tháo ra các bác buộc cái hào nhá. Mấy cái súng to bắn nó mà. Thôi thế thôi được. Bật máy hơi. Bảo kia đừng xì nữa. Để lấy hơi ở nó. Bảo nó đừng xì nữa. Bảo nó thôi đừng xì.
cầu em cắm xong rồi các bác nha. Quay rất nhẹ nhàng. Thôi em xin phép được dừng video đây nhá. Các bác nào thấy video hay thì đăng ký kênh ủng hộ và chia sẻ cho Gara Phương Quang nha. Chào các bác.